Bảo cùng với Aaron xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện Phim Cuối Tuần. Thấy không? Từ ngày mà Chuyện Phim Cuối Tuần ra đời, có thể nói là chúng ta có rất là nhiều những câu chuyện thú vị và kèm theo đó là những tình huống rất là xoắn não, đúng không Aaron? Rất là không ngờ. Có thể nói là có những chuyện mà chưa bao giờ em nghe trước đây trong cuộc đời, nhưng mà chỉ có thể tìm thấy cái Chuyện Phim Cuối Tuần thôi. Và điều đó đến từ hai nhóm khách mời đặc biệt của chúng ta. Đầu tiên đó chính là nhóm Việt Nam. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có nhà văn trẻ Thiên Phong, diễn viên xinh đẹp Thùy Anh, diễn viên B-Max Kim Chủ bữa bánh trái cây. Chúng ta cùng quay trở lại với MC May. Chúng ta cũng có ca sĩ Bảo Quân và cô gái nhỏ nhắn dễ thương Gia Linh. Đó, đây là bên em, bên anh. Về phía nước ngoài là chúng ta có bạn Alusha còn gọi là Linh, đến từ Nam Phi. Bên Huế là có anh Shinsuke. Kế Shinsuke là có bạn Vanessa Lê đến từ Mỹ. Kế tiếp là chúng ta có Wuxi đến từ nước Hàn Quốc. Tiếp theo là chúng ta có bạn Adi đến từ Rồi ok. Rồi cuối cùng là chúng ta giới thiệu bạn Akari đến từ nước Nhật. Và các bạn thân mến, ngày hôm nay có một cái điều mới sẽ thay đổi trong chương trình của chúng ta là trước khi mà chúng ta cùng nhau bàn luận về những chủ đề thì sẽ có một cái chuyên mục rất là đặc biệt mà chúng tôi gọi đó là lớp học tiếng Việt căng thẳng, sẽ giúp chúng ta thư giãn hơn. Bởi vì ở trong chuyên mục này thì chúng ta sẽ gặp được rất là nhiều cái tình huống mà những thầy giáo sẽ đưa ra những cái trường hợp rất là oái âm để mà có thể kiểm tra cũng như là đánh giá kỹ năng nói tiếng Việt của những người học trò của mình. Mà cái điều đặc biệt của cái lớp này đó chính là bởi vì những người thầy giáo cũng không phải là người Việt Nam luôn. Họ là những người nước ngoài đến Việt Nam học tập và làm việc và họ yêu tiếng Việt. Và ngay bây giờ thì chắc chắn là họ sẽ đưa ra những cái thử thách dành cho những người học trò nước ngoài của mình để kiểm tra kỹ năng nói tiếng Việt của họ là như thế nào. Và chúng ta ngay bây giờ hãy cùng nhau đến với chuyên mục này quý vị nha. Anh có khỏe hả? Em Khỏe. nhớ anh nhiều So hôm nay là em mặc đồ đẹp quá. Dạ em Nhớ đi. em quá. Anh nhớ em hả? Anh thích đồ của em hả? Đẹp. Mà hôm nay là em có tâm trạng gì mà mặc đồ đẹp vậy? Em đi chơi với bạn Linh. Là cùng tên với em luôn hả? Dạ đúng. Những người này là người nam hay người nữ vậy? Người nữ hả? Người nữ hả? Dạ không có con trai tên là Linh à? Có rất nhiều con trai tên là Linh mà. Có. Em không biết. Tại sao lại em muốn đi chơi á mà muốn mặc đồ sexy giống vậy? Em muốn sexy cho mỗi người. Bởi vì mỗi người biết em là con gái sexy. Nhưng mà em là con gái sexy của anh à. Nhưng mà nếu mà em là con gái sexy của anh thì anh phải cũng đi theo, đúng không? Em là sexy cho mọi người thì em nghĩ là anh cảm thấy như thế nào? Với lại tối hôm qua Rồi quá. Ok. về nhà về chung với anh nào Bạn của em à? thì cái này là cái quà của cái bạn tình của em á, em mở ra xem là nó là cái gì. Em không biết cái này là gì Không biết, mà giả bộ không biết nữa. Mở ra đi. Ồ, em có sợ quá Mở ra thử. Ồ, cái này là áo ngủ sexy à? Gì đó? Ai là người tặng cái này cho em? Em nghĩ Linh trả cho em bởi vì Linh muốn em nhìn sexy cho anh buổi tối khi Không, cái này là cái mà cái bạn tình của em tặng cho em để em sexy cho thằng đó chứ không phải là cho anh đâu. Ok, em gọi Linh, em gọi bạn Linh. Rồi. Cái này là có cái thư tình nữa. Anh không xem mà. Có cái thư tình nữa mà thằng đó viết cho em ha. Em đọc đi. Đọc cho anh nghe.
Ok, em đọc. Con chết cài, chết cài, con chết. Để em một chút. Ok. Con khác con. To liền qua nào ra. Ok. Con khác con kẹp. Con khác cái là con két mà nữ. Ok. Mà con gái á, két kẹp két, cái kẹp cái, con két. Ok. Ok, đầu Em lại. làm. Con chết cài, chết cài, con chết. Oh, pretty good. Ok. Cái này không đến nổi gì, nhưng mà đọc cái thứ hai. Em chứng tỏ là cái này không phải là thư tình của cái thằng đó viết cho em. Ok, xin lỗi anh nha. Ờ. Anh hết giận đi. Không. Đọc cái này rồi anh sẽ hết giận. Ok. Ba bà beo bành bờ nhiều bờ. Ba bà. Ok, một phút. Ok. Ba bèo banh bèo. Ba bà bèo banh bèo bèn bồi bưng bình banh bè báo bưng bình bức bòi bà bừ bánh bèo bà bánh bò bánh bèo. Đúng rồi, ok. Bà ba béo bán bánh bèo. Bánh bèo. Bán bánh bèo. Bán bánh bèo. Bên bờ bùng binh. Bùng. Bên bờ bùng binh. Bún hả? Ok. Bên bờ bùng binh. Bún bánh hả? Bạn bè bảo. Bạn bè bảo. Bùng binh bức bối. Bùng bình bức bội. Bà bỏ bán bánh bèo. Bà bò bánh. Bán. Bà bò bán bánh bèo. Bà bán bánh bò bánh bao. Bánh bò bánh bèo. Rồi good, ok, lại ha. Ok. Bây giờ em phải đọc thư này nó trôi chảy ha, để mà chứng tỏ với anh là nó không có ý gì hết ha. Ok. Em đọc cho anh nhanh bởi vì em yêu anh nhiều. Ok, để xem. Ba bà bé bánh bèo bình bờ bưng bình bánh bè bò báo bưng bình bức bòi bà bơ bánh bèo bà bánh bò bánh bèo. Tức là cái thằng này đang nói là em là cái bồ bánh bèo của nó hả? Dạ em bồ bánh bèo. Thì là sao? Tại sao lại em muốn làm cái bồ bánh bèo của cái thằng nào? Em có gì mà tự hào về cái việc đó? Em không phải là anh muốn ăn bánh bèo hả? cái này là cái mật mã gì đó, đúng không? Là cái thằng bạn tình của em á đang nói là muốn em làm bạn gái cái bồ bánh bèo của nó, đúng không? Vội lính hả? Không biết là em với lại nó là chơi trò gì, nhưng mà cái đó thì bỏ bên đi, bởi vì anh có một cái bằng chứng rõ hơn nữa. Hôm trước là em để lại điện thoại của em ở đây. Em không có điện thoại hả? Đó, mà anh đọc lại cái tin nhắn. Ok. Và em giải thích cho anh nghe. Ok. Mấy cái này có thể bỏ qua hết. Ok. Thì không biết. Ok. Có thể là bạn của em là nữ tên Linh rồi tặng cái này cho em hay cái gì đó không biết. Nhưng mà cái này là em đọc đi. Em xin lỗi, em đã có thai do không dùng với anh. Em không dùng bao cao su với anh. Ba con số hả? Bao cao su, cho nên là em có thai. Ba con sói. Đúng rồi, bá con sói gì đó. Đúng rồi, bá con sói, báo cao su. Bây giờ em có thai nữa hả? Ok, em nói lại nha. Ok. Em xin lỗi, em đã có thái độ không đúng với anh. Em đã có thái độ không đúng với anh hả? Ok, để đây xem lại. Em xin lỗi, em đã có thái độ không đúng với anh. Em đang xin lỗi người ta hả? Không phải người ta, người anh nữa. Em cũng xin lỗi anh nữa. Ok. Em xin lỗi anh quê đi. Yêu quá. Chủ đề những tuyệt chiêu làm lành với người yêu vẫn còn nhiều câu chuyện vô cùng hấp dẫn. Hãy cùng tiếp nối câu chuyện của tập trước. Giống như là giả điên á, giả lơ là coi như là không có chuyện gì xảy ra hết. Kiểu như lúc đó bạn đó nhìn em, bạn ủa sao xuất hiện ở đây á, dạng như là cũng bất ngờ á. Cái xong em vẫn giả điên giả ngơ, được mời thì mới qua, nhưng mà bữa đó không mời qua luôn. Nguyên tắc 30 giây thì nó có 4 bước. Đầu tiên là ôm, sau đó giữ chặt nha. 3 thở và 4 nói lời xin lỗi.
lặng lẽ đặt bó hoa hồng trước cửa, chưa kịp trốn thì bị bắt lại. Mua một cái bó hoa hồng đẹp như thế này thì đặt cái bó hoa trước cửa căn hộ của bạn ấy. ôm nhau, ok. 10 điểm. Cảm ơn. Nghe anh kể xong thì em cũng nghe nhớ mình cũng có một cái câu chuyện tặng quà. Em xin kể luôn nha. Là ngày hôm đó bạn gái em nói em là 8 giờ rưỡi em phải về. Thì em lại có một cuộc hẹn cho nên là tới 9 giờ em mới về đến nhà. Thì về đến nhà mình chạy vô mình mở cửa thì bị khóa cửa mất. Rồi biết là cô ấy đã giận vì mình đi trễ. Cho nên là em mới nhắn tin là em ơi anh xin lỗi tại anh đang có rất là nhiều việc cho nên là anh đi về trễ, cho nên em thông cảm với về trễ có nửa tiếng thôi. Mà mình thấy là có đọc nhưng mà không trả lời. Xong em mới nghĩ trong đầu mình là mình sẽ phải đi mua một cái gì đó đi dỗ ngọt. Thì ngó đồng hồ là 9 giờ rồi. Lúc đó là cũng còn vài phút nữa thôi là nó đóng cửa cái tiệm bánh gần đó. Thì mình lật đật mình chạy xuống và mình hên may mắn là mua kịp cái bánh kem ấy. Cái bánh kem á thì ghi ở trên đó vài dòng là xin lỗi cục cưng, mốt anh không dám như vậy nữa. Thì may mắn là mua được cái bánh đó. Sorry Sugar Babe. Rồi đem cái bánh đó đi lên trước cái cửa nhà, xong rồi mình chụp lại. Mình chụp cái hình cái bánh kem đó xong mình đốt đèn cày luôn, mình chụp lại xong mình gửi vô. Thì mình lại thấy đọc nữa. Nhưng mình vẫn chưa nhận được cái hồi âm là mở cửa hay không. Và em đã phải ngồi ở ngoài cửa thêm tầm tiếng nữa. Đang ngồi, đang đợi thì nghe cái tiếng cạch là cái tiếng mở cửa. Nghe cái cạch. Thì vừa mở cửa ra thấy một cô gái đang ngồi bấm điện thoại, không trả lời, không nói năng gì hết. Thì nhiệm vụ của người đàn ông lúc đó là chỉ có xà vô người 30 giây, tiếp 30 giây. Thì mình nói anh xin lỗi, muốn anh làm gì nữa thì im không nói gì hết. Em đem cái bánh vô, khi mà mình cắt cái bánh kem ra thì mình cũng dỗ ngọt. Thì mình cảm thấy rất là cái hành động mà mình dỗ ngọt bạn gái mình chạy TikTok, mình sợ trễ giờ mình đi mua bánh kem. Xong mình lên, mình ngồi, mình đợi 1 tiếng đồng hồ rồi được đi vô phòng mà được gặp người yêu, rồi được ôm, được xin lỗi. Thì em thấy cái đêm đó lại đáng giá. Ok, skill tặng quà. Con trai, Nhưng mà phải this là nói con trai. Good con trai. Good con trai. Con trai tốt. là bạn của em thì hơi ác xíu chứ. Dạ không, tại vì em thương, là tại vì thương cái tính ác đó cho em mới thương đó. Rồi rút kinh nghiệm nha, mốt quen trai ác lên mà phải Không, thật sự BDSM nhưng mà khi mà mình như vậy thì nó lại em cảm thấy nó khó nhưng mà nó lại ok. chuyện gì mà nó khó làm hay là nó nhiều công á là phụ nữ càng thích. Không phải là giống như tạt vô quăng đại đồ, không phải, mà ảnh phải cực khổ mà suy nghĩ nhiều á là biết là ảnh biết ảnh sai rồi, là ảnh giống như quan tâm tới mình nhiều là mình càng thích. Rồi, ok, thêm một cái tuyệt chiêu nữa. Tuyệt chiêu này mấy điểm rồi, tặng quà mấy điểm? Tặng quà là mấy điểm? 9 điểm. Ồ, tặng quà điểm cao nha. 10. Ok. 10. Wow, thì nói chung là phụ nữ là đều đánh giá Thích tặng quà. Đúng rồi. Ok, chiêu này áp dụng được các bạn nhớ nha. Rồi, chiêu tiếp theo. Âm nhạc đưa ta đến gần nhau hơn. Cái này giống Thiên Phong quá. Nghe cái gì Nghe sến rồi, nghe sến. Thực ra thì cái này cũng giống như cái tặng quà, nhưng mà không phải là cái quà mà đụng vô được, mà là cái quà thưởng thức. Thì dạ, cái giai đoạn đó thì em thích tặng cái kiểu gì đó mà người ta phải bất ngờ surprise. Thì em học piano, đương nhiên là không có nhiều thời gian nên là em tới trung tâm và nhờ dạy cho em đúng cái bài đó thôi. Mà thật ra cũng bất khả thi nữa, tại đánh một lúc 2 tay rất là khó. Chỉ cần đánh cho em để người ta nghe cái điệu, người ta biết bài đó là bài gì là được rồi. Em nhớ là em đánh bài Đồng Thoại, em học được hết cái bài đó trong vòng 4 tiếng đồng hồ. Wow. Nhớ chỉ có đánh một tay thôi. Sau khi mà xong xuôi và make sure là đánh được rồi, mừng quá, rủ bạn ra ngoài quán cà phê ngồi. Thì cũng kiểu giận đấu thèm nói chuyện gì trên cái quãng đường đi đâu. Tới quán cà phê xong bạn ngồi đó cũng nói là coi này nè, mình cũng kiểu ngại ra ngồi đờn cũng kiểu tập trung lắm. Cố gắng đờn xong quay qua thấy cái mặt nó lạnh tanh luôn. Mình nói chết rồi, cái nào là phản tác dụng không. Nó lạnh lùng, đứng dậy tiến thẳng tới chỗ của em ngồi, đẩy em ra, xong rồi ngồi đàn hết nguyên bài luôn. Chơi đàn không đỡ. Tức là em tới lúc này em mới sốc. Tự nhiên từ cái cảm thấy hối lỗi mà chuyển qua cảm giác quê. Bởi vì là em không hề biết là bạn ấy biết đàn. Và lúc đó bạn ấy mới nói là cái chiêu cũ rích, rồi cũng đem ra xài. Mà may cho mấy người là mấy người không biết đàn mới tha lỗi. Tức là nhìn cái kiểu em vụng về á, thấy dễ thương tha. Chứ còn nếu mà đem cái chiêu này ra lỡ mà em ngọng đánh chuyên nghiệp cái kiểu là không có tha. Đúng rồi. đúng rồi. Nói chung là thấy được cái sự cố gắng. Rồi. 9 điểm.
Ok, quan trọng mà người gái thấy được sự cố gắng của mình là được à. Shinsuke, anh có bao giờ biểu diễn gì đó hài cho vợ coi không anh? Shinsuke sẽ làm vợ cười. Nên Shinsuke bắt chước dám dáng người Nhật. Dạ. Ok không? Ở đây. Ok, mời. làm thử luôn. Vô. Hôm nay em là vợ của Shinsuke nhé. Giả định thôi nha. Đang giận kìa, đang giận Giận kìa. giờ đi Elastin Gatsuki. Ủa hai người này cái tập trước với nhau không mà ăn ý quá vậy? Bài mới dễ hết giận ghê á, nhảy xíu là hết rồi. Em dễ hết giận vậy luôn. Em dễ dãi quá rồi, em dễ dãi quá à. Gì mới có 15 giây em chưa coi xong cái điệu múa nữa. 2 giây vừa bị bắt. Hết giận luôn, hết giận. Hồi đó anh múa bao lâu? Hồi đó là anh phải múa bao lâu vợ mới hết giận? 3 tiếng. 30 phút. 30 giây. Cũng 30 giây hả? Nguyên tắc 30 giây à? Quy tắc 30 giây. Quy tắc 30 giây. Không, tại vì anh diễn được đó chứ nhiều người ta không làm được cái chuyện đó đâu. Đó. Hồi nãy là điểm mà tặng quà mà gọi là có material vật chất đàng hoàng thì là được rất điểm khá cao. Thế bây giờ đây là những cái tuyệt chiêu liên quan tới tinh thần, là chị không có gì sờ nắm được nhưng mà cảm thấy vui. Bây giờ cho điểm đi. Bây giờ điểm về skill, tuyệt chiêu biểu diễn nghệ thuật là bao nhiêu điểm? Vì dùng 4 tiếng để học cái đó là được 9 điểm. Đây, 8 điểm. điểm rất cao chị. 9 điểm kìa. Đây bây giờ Thùy Anh 5 điểm. Bây giờ Thùy Anh với lại May tại sao thấp điểm như vậy? 1 điểm. Tại vì không biết đàn thì có thể tập được. Hồi xưa cũng đã từng bỏ một tuần ra để tập sáo thổi cho bạn gái nghe. Thì thổi xong bạn ấy nhìn mình và hỏi: anh trù em chết hay sao mà thổi đám ma vậy? Không, đừng có tập sáo, tập đàn piano hay là guitar gì đó, tập hát. Em lại anh. Sáo gì? Anh đi học cái bộ môn thổi của người ta thì làm sao mà anh ăn được? Anh vừa phải thôi chứ. Anh đi giành bộ môn của người ta thôi. Không, cái vụng về của piano nó còn ra nốt, chứ mà cái vụng về của sáo là nó ra nước. Đúng rồi. Mà có gãy thì trừ cái đàn bầu, cái đàn nhị nha. Mà anh yêu em. Không đề nghị luôn là hiểu luôn ha. Chia tay luôn. Từ này về ra là bỏ qua luôn. Còn đám ma để ăn luôn. Nói chung tinh thần cũng có 5-7 loại tinh thần. Nhớ lựa chọn cái tinh thần nào mà phù hợp với người ta, hiểu không? Rồi, chúng ta để coi là còn thêm một chiêu nào nữa hay không nhá. Chấp nhận mình sai và nói lời xin lỗi chân thành. Ok. Đây, chiêu này của ai? Akari. Dạ, khi đó thì em 23 tuổi. Và khi mà ở đại học thì xa với gia đình cho nên là mỗi ngày phải nấu cơm. Có một ngày không có suy nghĩ về buổi tối ăn gì thì có thấy thịt bò ở trên ngăn đá. Trước đó thì anh nói là chắc chắn phải để ở ngoài nhà. Cái nói là ok cái để ở ngoài. Nhưng mà cái suy nghĩ khi đó là mùa hè cho nên là cái sợ là nếu mà ở ra ngoài lâu lắm thì có thể sẽ hư. Thì Akari để cái thịt đó 3 tiếng ra ngoài và 1 tiếng ở tủ lạnh bình thường. Thì Akari thấy cái thịt mềm rồi cho nên là ok thì để tủ lạnh. Nhưng mà sau khi ăn đi làm thêm và về rồi thì thấy cái thịt đó ở trên tủ lạnh. Tại sao Akari để cái thịt đó trong tủ lạnh? Bắt đầu nấu cơm thì trong thịt đó còn cứng á thì ăn bắt đầu giận. Ăn tại không vì, ngon. Dạ, tại vì cái thịt là Nó chưa có rã đông hết. Nó vẫn dạ. Rồi ăn thì rất là giận. Xong rồi thì Akari thấy cái không khí ăn giận lắm á. Căng thẳng à? Căng thẳng. Akari nói là xin lỗi anh, em hơi có khi mà em hơi lì á cho nên là em sai rồi, em rất là xin lỗi. Nhưng mà cái chuyện không có kết thúc ở đây. Nhưng sau đó thì Akari cố gắng nói chuyện gì khác nhưng mà ăn còn giận. Thì xong rồi ăn nói là không hiểu gì hết, nói thẳng đi. Em muốn nói thì nói một câu thôi. Thì khi đó Akari Tổn thương. anh không có yêu em lắm. Bị tổn thương. Rất là sốc cho nên là
không thể nào cho anh vui được và bắt đầu khóc rồi. Tại sao anh nói như vậy, anh không yêu em nữa hả? Thì bắt đầu khóc, thì anh thấy em khóc rồi thì anh tới đây xin lỗi ôm nha. Đây mới là đây mới là chiêu nè, đây mới là chiêu nè. Nước mắt của phụ nữ mới là tuyệt chiêu đó. Nhưng mà Cái này giống như là chơi chiêu cuối rồi. Bây giờ thử hỏi nha, bây giờ các bạn nam khi mà thấy cái tình huống như vậy thì các bạn nam sẽ như thế nào, còn giận nữa hay không? Ôi tục tưng lên, tục tưng lên. Đấy, khóc theo thôi. Không theo à? Cho nó công bằng. Mà hỏi ngược lại các bạn nữ là nếu mà các bạn nam xài chiêu này với mình thì có hiệu quả hay không? Theo em nghĩ thì phụ nữ chắc chắn là sẽ tâm lý là sẽ suy nghĩ đàn ông gì mà yếu đuối vậy. Câu đầu tiên nó sẽ là như vậy trước trong đầu. Sau đó thì mới bắt đầu suy nghĩ tới là mình có nên giận tiếp nữa hay Nhưng mà không. đàn ông phải rơi lệ, chắc cái chuyện đó phải lớn lắm. Đúng rồi. Em không thích khi con trai cấp nữa. Rồi bây giờ nếu như mà theo như cái tuyệt chiêu của Akani, mà đây tuyệt chiêu này mạnh đó, nếu như là các bạn thì các bạn sẽ cảm thấy là tuyệt chiêu này được thang mấy điểm? Nếu mà khóc ấy 11. 1 điểm. Nước mắt Không thích nhưng mà buộc phải đầu 3 hàng. điểm Một kia. phải đầu hàng. 3 điểm thì mình nói sao? Tại sao lại 3 điểm? Trời ơi, sao con trai ai cũng sợ nước mắt vì khóc á là mình không có help được, là giống như lỡ khi mình buồn là mình khóc thôi. Mà để dùng cái đó là một cái chiếu á thì cái đó là khác. Chiêu. Nếu mà nó thật thì nó hiệu quả, nhưng mà nếu mà xài Hoài á là chiêu thì nó sẽ phản cảm một xíu. Không nha. Tại vì ở độ tuổi của Akari thì sẽ dùng nước mắt hữu hình. Còn lên một level cao hơn thì mình thấy có một số người phụ nữ dùng cái nước mắt vô hình, là họ liếc nhìn bằng một ánh mắt buồn nhưng mà không hề rơi nước mắt, rồi giống như nói là bây giờ có xin lỗi tôi không? Không xin lỗi tôi đi đấy, kiểu như vậy. Thì lúc đó bỗng dưng là mình phải tự hiểu cô ấy đang khóc trong lòng đấy. Bật chế độ 30 giây liền. Mày bị bao nhiêu lần rồi? Cơ số khá. Yeah. Rồi chắc cái này dẫn tới cái chiêu tiếp theo của mình ha. Nói chung là em thấy là hôm nay cũng có nhiều chiêu thu thập được rồi đó. Bây giờ nè, chiêu cuối nè, để coi chiêu cuối là như thế nào nha. Không còn khả năng để giải thích, bực mình thì đập luôn điện thoại. Chiêu này ngu quá, cái chiêu này là rất là... Đừng chửi ngu. Điện thoại của ai? Bây giờ quan trọng là ai đập, mà đập đồ của ai. Đúng rồi, đập đồ của ai? Đúng, ai, câu chuyện của ai. Rồi anh May. Câu chuyện này của anh hả anh? Câu chuyện này của anh, em bắt tay anh cái. Ghê quá kìa. Con bạn gái đập đồ phải không? Con bạn gái đập đồ phải không? Ok, just let's hear about it. Vô kể Không đi phải anh. mình anh đâu, yên tâm cứ kể. Ok thì người ta nói là giận quá mất khôn. Kể từ đầu đi ha. Cái hôm đó là mình hẹn bạn gái mình ở một quán cà phê, kiểu giống như là muốn có một cái buổi hẹn lãng mạn vậy đó. Cái là mình tới trước, vào trước, rồi bấm điện thoại, nhắn tin em tới chưa? Em đến đâu rồi? Anh đang ngồi đợi đây nè. 30 phút trễ giờ không thấy bạn ấy đến. Một điều mình không biết là bạn ấy đã đến ngay sau mình và ngại nên không dám vào quán, mà đứng ở ngoài cửa quán á, cũng nhắn tin anh đến chưa, em đến quán rồi nè, anh đâu rồi. Hai chiều tin nhắn đó hoàn toàn không đến được với nhau. Mình nhắn tin bạn gái không nhận được, bạn gái nhắn tin mình không nhận được. Cỡ 2 tiếng đồng hồ sau thì bạn gái cứ nhắn tin liên tục vậy. Sau này mình nghe kể lại nhắn tại sao anh để cho em đợi lâu như vậy, anh tới đâu rồi, anh thật sự đã tới chưa, em bực mình rồi, em đi về nhà đây. Cái tin nhắn cuối cùng em đi về nhà đây nó tới được. Cái gì kỳ vậy? Điện thoại mình ngoài vùng phủ sóng, mình gọi bạn ấy, điện thoại bạn ấy ngoài vùng phủ sóng. Nhưng mình đang ở cùng một quán cà phê. Vâng đúng, mình trong quán và bạn ấy ở bên ngoài quán, cách nhau cỡ khoảng 20 mét gì đó. Vậy là phải giận nhà mạng chứ không phải giận bạn gái chứ, đúng không? Đập điện thoại vì điện thoại Không, cái này viết cho Đập điện thoại là đúng không? Đập điện thoại là đúng. bực cái nhà mạng. Cái Giận này nhà là mạng. lỗi ở cái địa điểm chọn. Chỗ đó không có sống, hiểu không? Chắc ông vô hầm Đâu vô đó rừng không có gì sống. á. Rồi sau đó thì mình nhận được cái tin nhắn đó mới gọi điện. Lần này thì gọi được nhưng mà không nhấc máy. Thôi tiêu rồi, chạy về nhà, bạn ấy về nhà trước rồi. Bạn bắt đầu gào lên, tại sao tôi gọi điện không trả lời, nhắn tin cũng không trả lời này nọ. Mình nói đâu, anh không nhận được tin nhắn nè, anh nhắn tin cho em không trả lời nè. Không nhìn, tôi không cần nghe giải thích, tôi gọi điện tôi không cần nghe giải thích. Em nhìn đi, không nhận được tin nhắn đâu hết, tôi không cần nghe giải thích, em nhìn đi, trời ơi. Ôi vỡ rồi. Thì
Đây, giận mất khôn và thế là pin một nơi, màn hình một nơi, bo mạch một nơi, vỏ một nơi. Và mây đã nghèo đi. Em nghĩ là ảnh cố tình đập điện thoại để mà xóa đi bằng chứng. Đúng. Hả? Tại sao? Anh biết sao không? Đúng, Làm sao có thể có chuyện đó được? Hồi đó em cũng đã từng đập điện thoại gì Đúng muốn không? xóa đi bằng Làm chứng. sao mà có thể có chuyện đó được? Cái bằng chứng duy nhất của mình mà mình đi đập là mình sai rồi. Tôi dí vào mặt cho người ta xem mà người ta không chịu xem. Thôi đi, mấy cái đó tạo dễ mà anh ơi. Anh dí vô mặt người ta cứ Phải để phải vừa phải mới thấy được, Em thì dí vô dí không nè. thấy được. đâu nó đâu có coi. Bạn ấy quay qua bên kia luôn. Tại Đấy. anh dí Nếu quá. nếu vậy thì phải áp dụng 30 giây xong hắn chiếu. Rồi là hết à, chắc luôn. Vẫn không bỏ cuộc. Như này à? Nói chung là bây giờ mình bình chọn coi của mày được bao nhiêu điểm nè. Em đập mấy cái rồi em biết. Siêu. Em sẽ cho anh 1 điểm ủng hộ. Không, Một điểm khuyến khích. vẫn xài được, vẫn Một xài điểm được. khuyến khích. Một điểm khuyến khích. Một. Điểm khuyến khích. Ok, cái này cao nè, 2 điểm cao nè. Nhưng mà Tại em sao là 2 không điểm? cổ xuyến cho cái việc đập đồ. Tại đó em cũng đã dùng cái chiêu này rồi và nói chung là rất là tốn tiền để phải mua lại cái điện thoại đó. Nhưng mà cái lúc đó mà mình bực mình, ví dụ như mình đang chứng minh một cái lời nói thật đi, mình nói thật mà cô ấy không nghe. Đúng rồi. Em không tin anh hả? Đúng. Tin chưa? Đúng. Là tính liền. Không, em Là thì tính liền. lúc Chửi mày một câu là bị điên hả anh này nó. Anh nói thiệt. Lấy cái gối, lấy cái gối kìa. điện thoại này mình phải tốn rất là nhiều tiền để mình làm ra. Thôi bỏ xuống. Đấy, thế thôi. Mà những cái người không Nhưng mà học không chứng có minh, xuyến đập những đồ cái nha. người mà thích phá hoại là có cái xu hướng bạo lực cao hơn nha. Đúng rồi. Rõ ràng luôn, anh như vậy thì người ta càng không tin tưởng anh nữa. Rồi thôi, nói chung là đây cũng là một cái chiêu, nhưng mà có lúc thành công, có lúc không thành công. Nhưng mà đa phần á là dù cho có thành công thì chiêu này nó cũng sẽ gây tổn thương và gây ảnh hưởng tới mối quan hệ. Đó là điều gần như là chắc chắn. Thật ra em nghĩ vậy nè, chiêu nào cũng có cái hay cũng có cái dở hết. Nhưng mà quan trọng á là khi mình có lỗi thì mình chọn cái cách cũng như cái lời xin lỗi như thế nào. Đặc biệt là phải chân thành. Nói chung nếu như mà không có sự chân thành thì xài chiêu cỡ nào cũng không đạt. Nhưng mà nếu mà thật sự là mình thấy hối lỗi và mình có sự chân thành trong đó thì kiểu gì cũng sẽ thành công. Ok. Cái quan trọng ở đây là chúng ta phải chấp nhận mình có lỗi. Yep. Phải vượt qua cái tôi của mình. Cái đó là bước quan trọng nhất. Ông bà ta nói rồi, sợ vợ thì sống lâu, nể vợ thì bớt u sầu, mà để vợ ở trên đầu là trường sinh bất tử. Rồi, vậy thôi. Muôn đời là như thế. Rồi, ngày hôm nay rất là cảm ơn các khách mời đã có rất là nhiều cái tuyệt chiêu mà Bảo hy vọng rằng là các bạn khán giả khi mà xem chương trình này thì cũng đã có được thêm những kinh nghiệm cho mình. Tuy nhiên, hãy luôn luôn nhớ rằng không gì quan trọng bằng sự chân thành các bạn nhé. Chúc các bạn sẽ luôn luôn có những tình yêu thật đẹp. Và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào lúc 22h30 khung giờ quen thuộc của chương trình vào chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và các bạn có thể theo dõi kênh YouTube của MCD Media cũng như là cổng thông tin của Love TV. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào, hẹn gặp lại ạ.